Một chiếc xương mắc kẹt cứng trong hàm chú chó này. Khi được người cứu hộ tìm thấy, vì miệng bị kẹt xương, nên nó đã không ăn trong nhiều ngày nay. Vì vậy, người cứu hộ đã lập tức mang dụng cụ tới. Bắt đầu cắt phần xương bị mắc kẹt, vì dao cắt của máy rất sắc, nếu không cẩn thận sẽ vô tình làm tổn thương cằm của chú chó. Chàng trai chỉ có thể cẩn thận thử cắt vài lần bằng máy cắt. Sau đó lấy que gỗ thử xem có cạy được không. Miếng xương bò cứng như đá, cạy mãi cũng không động đậy. Chàng trai chỉ có thể lấy máy và cắt lại. Sau một vài lần cắt, và đề xuất đặt que gỗ bên trong xương để giữ. Bằng cách này có thể dễ dàng cắt được xương bằng máy cắt. Phải nói rằng chàng trai này thật thông minh. Ban đầu không ai có thể nghĩ ra cách này. Khi miếng xương sắp bị cắt đứt, chàng trai lấy thử cái tua vít ra, đẩy dọc theo đường cắt, để nạy chiếc xương bò đã cắt ra. Nhưng vì mảnh xương là hình vòng tròn, mắc trên cằm của chú chó, nên chỉ cắt một bên thì vẫn không thể tháo ra được. Vậy là chàng trai gọi chú chó đứng dậy, để tiếp tục cắt mặt bên kia của miếng xương. Chàng trai nhặt máy cắt lên và muốn cắt xương trực tiếp. Có lẽ âm thanh từ cái máy cắt khiến chú chó hoảng sợ, nên tránh sang một bên, suýt chút nữa bị dao cắt vào ngực. Để tránh chấn thương không đáng có, chàng trai phải dùng tay để cố gắng xoay sở với chiếc xương. Xem có thể gỡ ra được chưa? Từ video chúng ta có thể thấy, con chó không thể ăn trong một thời gian dài, nên phần bụng đã xẹp lép lại rồi. Nếu nó không gặp được chàng trai cứu hộ, có lẽ một vài ngày nữa, nó sẽ chết đói vì không được ăn uống. Cuối cùng, dưới sự nỗ lực giải cứu của những nhân viên cứu hộ, miếng xương mắc kẹt trong hàm của con chó đã được lấy ra. Tới đây không thể không cảm phục những chàng trai cứu hộ tuyệt vời. Chú mèo con này bị mắc kẹt trong khe hẹp này suốt 2 tháng. Chàng trai mỗi ngày tan làm đều mở nắp cống để tìm mèo con. Cậu ấy đã chăm sóc chú mèo như thế 2 tháng nay. Mèo con thấy sự xuất hiện của chàng trai, cố gắng với lấy tay cậu ấy, như thể đang cầu cứu chàng trai. Nhưng cái khe hẹp chỉ 5 cm, với kích thước của chú mèo, nó không thể tự chui ra ngoài. Chú mèo chỉ có thể nhìn thế giới bên ngoài qua khe hẹp. Nó sống một mình như thế được 2 tháng nay rồi. Mỗi khi nghe thấy âm thanh bên ngoài, nó sẽ kêu cứu. May mắn thay, những đứa trẻ nhiệt tình này đã tìm thấy chú mèo con và cho nó ăn hàng ngày. Chú trẻ đã chăm sóc mèo con rất tốt, cuộc sống của nó đã vui hơn. Hãy bấm like cho những đứa trẻ tốt bụng nhé. Vì để cứu chú mèo, chàng trai đã tìm những chuyên gia để cứu nó. Trước tiên họ nghiên cứu khe hẹp nơi mèo bị mắc kẹt, phát hiện nắp cống là nơi duy nhất có thể đưa chú mèo ra. Chàng trai mở nắp cống và tìm thấy một đường ống bên trong. Sau đó đặt camera vào trong. Chú mèo con được quay lại trong đoạn phim. Cách duy nhất để cứu nó ra ngoài bây giờ là dụ nó ra đoạn đường ống này. Chàng trai tìm đến một bác sĩ thú y để đảm bảo chú mèo con khỏe mạnh. Bác sĩ thú y thấy không khí khó lưu thông trong khe hẹp này, nên mèo con có thể mắc bệnh về đường hô hấp hoặc bệnh ngoài da. Chàng trai lập tức tiến hành giải cứu. Họ đặt một tấm lưới vào giữa để thu hẹp không gian giúp mèo con không chạy nhầm đường. Sau khi chặn được đường ống, chàng trai mở nắp cống và đặt thêm lưới cứu hộ. Sau đó chàng trai đi xuống, đặt thức ăn ở miệng cống. Chàng trai ở trên mở nắp cống, khiến mèo con phát hiện tiếng động và có vẻ sợ hãi. Nó chạy sang hai bên. Chàng trai dần dần thu hẹp phạm vi chạy của nó. Cuối cùng chú mèo không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể chạy vào đường ống. Nhưng mèo con đầy cảnh giác và sợ hãi, đứng yên trước đường ống và không dám đi về phía trước. Mọi người động viên giúp mèo yên tâm đi qua, nhưng nó chỉ ngẩng đầu nhìn lên và từ chối bước ra ngoài. Sau đó mọi người tìm chàng trai đã chăm sóc chú mèo suốt 2 tháng qua. Cậu ấy cố gắng gọi tên mèo con. Ngạc nhiên thay, chú mèo đáp lại chàng trai. Sau đó cậu ấy cũng trèo xuống và liên tục gọi chú mèo. Mèo con tin tưởng chàng trai nên bắt đầu bước tới. Cuối cùng nó cũng được giải cứu thành công. Những người xung quanh chứng kiến chú mèo được giải cứu, trong lòng đều rất phấn khích. Họ đều là những người tốt bụng. Đây là chú mèo con bị mắc kẹt trong ống thoát nước của máy giặt. Chú mèo con cố gắng tự thoát ra, nhưng không có kết quả, chỉ đành bất lực khóc. Hy vọng mọi người có thể đến giúp mình. Nếu muốn cứu chú mèo thì hãy bấm thích nhé. Tôi tin mọi người đều là người tốt bụng. Để có thể giải cứu mèo con càng sớm càng tốt, người quay phim liền gọi cứu hộ động vật. Chàng trai an ủi chú mèo trước, để nó yên tâm, không phải sợ hãi. Cố gắng thư giãn nhé. Bọn tôi sẽ nhanh chóng đưa bạn ra ngoài sớm. Chàng trai quyết định tháo đáy ống nước trước, lập tức đi lấy kìm để cắt đầu cuối của ống nước. Nhưng vật liệu này quá khó để cắt. Lúc này mèo con ngơ ngác nhìn em trai. Anh quyết định tìm cách khác, bắt đầu từ nơi mèo con bị mắc kẹt. Để tránh mèo con bị thương, chàng trai dùng tay cố định cổ của mèo con, sau đó dùng kìm cắt ống nước. Lựa chọn lần này là chính xác. Chàng trai dễ dàng cắt được một lỗ trên ống. Chú mèo rất ngoan, bởi vì nó biết rằng cuối cùng mình cũng được cứu. Nhưng lúc chàng trai đưa tay vào, mèo con bỗng vùng vẫy. Vì muốn thoát ra mà nó bị đau. Chàng trai lập tức nhặt kìm lên và cắt. Trải qua hơn chục phút cố gắng, chàng trai cuối cùng cũng cắt được một lỗ lớn. Bây giờ có thể thử kéo chú mèo ra rồi. Chàng trai nhẹ nhàng đẩy đầu chú mèo ra, cuối cùng cũng cứu được chú mèo ra ngoài. Hãy bấm thích để cảm ơn chàng trai tốt bụng nhé. Giữa đại dương mênh mông, con cá mập to lớn này đang nỗ lực đẩy con rùa bị thương về phía trước. Khi nhìn thấy một chiếc thuyền gần đó, nó liền giữ con rùa bên cạnh để quay đầu.
rồi cùng nhau bơi về phía có thuyền. Bơi đến mạn thuyền, cá mập húc mạnh như báo hiệu. Cố giúp nó trèo lên trên thuyền. Sau khi chắc chắn những người trên thuyền đã phát hiện ra con rùa, con cá mập mới quay đầu và bơi đi. Lúc này chỉ còn chú rùa lênh đênh trên mặt biển. Chàng trai lập tức nhảy xuống nước. Hai người phối hợp vớt chú rùa lên, sau đó đặt nó lên bong tàu và phát hiện có một sợi dây trong suốt quấn quanh người nó, khiến con rùa bị buộc lại, ngăn cản đường tiêu hóa của nó. Làm việc thiện thì công đức viên mãn. Chàng trai quyết định giúp chú rùa này thoát khỏi sợi dây câu đáng sợ. Với loại rùa này, những người đi biển mà gặp được thì đều phóng sinh, với hy vọng cầu mong cho đoàn thuyền luôn bình an trở về. Rùa cũng được coi là vật tốt lành từ thời cổ đại. Nếu bạn tình cờ chạm phải những chú rùa đầy tâm linh ấy, xin hãy hướng thiện cầu bình an. Hy vọng môi trường biển của chúng ta sẽ không bị ô nhiễm. Mọi sinh vật biển đều có thể được đối xử tử tế. Những người cứu hộ cố gắng cắt dây từ phía trước. Sự co kéo của sợi dây trong bụng tạo ra cơn đau dữ dội, khiến con rùa ngậm chặt miệng và tứ chi nó duỗi ra cứng đờ. Đầu tiên cắt phần dây thừa, sau đó nhẹ nhàng kéo ra khỏi miệng. Lúc này rùa rất hợp tác, nhịp nhàng há và ngậm miệng. Cuối cùng sợi dây cũng được kéo ra hoàn toàn. Hãy quan sát kỹ, chàng trai này đang dùng dao để cạy. Phần trán rùa đã được làm sạch như thế đó. Chỉ cần đừng quá mạnh tay. Chàng trai giúp chú rùa lau trán bằng nước. Con rùa này còn được coi là may mắn, nhưng con tiếp theo thì thật sự thảm. Thoạt nhìn nó như một hòn đảo đang di chuyển, bởi vì toàn thân nó được bao phủ bởi những con hà biển. Nhìn vào mắt có thể thấy nó đang đau khổ. Chàng trai như nghe được tiếng kêu cứu tôi với. Cầu xin anh đấy, may mà hôm nay chúng gặp được chàng trai tốt bụng này. Anh ấy xoa xoa đầu chú rùa, nói với nó đừng lo lắng. Ngay sau đó bắt đầu làm sạch những gì bám trên người nó, trả cho nó một cơ thể tự do. Chàng trai cầm lấy một miếng sắt nhỏ, kéo những con hà biển đã làm sạch ra trước. Lớp bám trên bề mặt tương đối dễ xử lý, nó rơi ra ngay sau khi cạy nhẹ. Loài sinh vật kỳ lạ này, sao lúc nào cũng thích bám lên lưng người khác vậy? Thật khiến người khác phiền phức, miễn là lấy được thức ăn, cả đời này chúng cũng không chịu di chuyển. Điều đó có nghĩa là, nếu chúng ta không cạy những con hà biển này ra, thì chú rùa sẽ cõng cái hòn đảo mini này cho đến hết đời. Chắc chắn chúng sẽ gây nhiều rắc rối cho chú rùa về sau đấy. Sau hơn 10 phút được chàng trai lau chùi cẩn thận, những con hà biển đã được kéo ra, nhưng về sau sẽ khó khăn hơn. Những thứ này như thể đã lớn lên trên mai rùa vậy. Sẽ phải mất một chút thời gian để cạo sạch đây. Tiếp theo cho mọi người xem thứ này rất dễ chịu. Hãy xem chàng trai dọn dẹp bọn này thế nào nhé. Đây là một con hà cổ ngỗng, khả năng bám dính của nó cao hơn những loài bình thường. Thậm chí nó có thể lớn lên cùng mai rùa, nếu không được dọn dẹp kỹ càng. Năm sau lưng chú rùa sẽ mọc rất nhiều hà biển. Giới thiệu thêm với mọi người, hà cổ ngỗng là loài sinh trưởng trên những sinh vật ở dưới đáy như san hô hoặc vách đá. Do đó vô cùng khó khăn mới tìm được nó. Mỗi năm đều có rất nhiều người chết trong quá trình đánh bắt. Giá của nó cũng cực kỳ đắt, lên đến vài chục triệu một cân. Vì vậy nó được coi là thứ hải sản quý tộc đến từ địa ngục. Tiếp tục là sạch bụng sau khi làm sạch lưng. Bên dưới có vẻ dễ xử lý hơn. Cả quá trình chú rùa như thể được trút bỏ gánh nặng. Chúng ta so sánh hiệu quả trước và sau khi làm sạch nhé. Trông nó mới sảng khoái làm sao. Có thể thấy rằng chú rùa rất hạnh phúc, liên tục vẫy tay cảm ơn chàng trai. Chàng trai xoa đầu nó và nói không cần cảm ơn. Nếu không phải là anh thì cũng có nhiều người sẵn sàng giúp đỡ.